Tập 2, vitamin B12 cho người ăn chay, đề cập đến chủ đề quan trọng về việc bổ sung vitamin B12 cho những người theo chế độ ăn thuần chay. Podcast này nhấn mạnh tầm quan trọng của dưỡng chất thiết yếu này, thường bị thiếu hụt trong chế độ ăn thuần chay và hướng dẫn người nghe các chiến lược bổ sung hiệu quả. Podcast này nhấn mạnh rằng thiếu hụt vitamin B12 có thể dẫn đến các vấn đề nghiêm trọng về thần kinh và huyết học. Do đó, việc lựa chọn chế độ ăn uống và bổ sung hợp lý là vô cùng quan trọng đối với người ăn chay trường. Podcast này vạch trần những quan niệm sai lầm xung quanh các nguồn vitamin B12 có nguồn gốc thực vật như rong biển và tempeh, đồng thời đánh giá sinh khả dụng thực tế của chúng. Podcast này khám phá các dạng thực phẩm bổ sung vitamin B12 khác nhau, chẳng hạn như cyanocobalamin và methylcobalamin. Thảo luận về tỷ lệ hấp thụ và lợi ích của chúng thông qua các nghiên cứu khoa học và dữ liệu dinh dưỡng. Podcast này đưa ra các khuyến nghị dựa trên bằng chứng, loại bỏ những nhầm lẫn và cung cấp hướng dẫn thực tế về liều lượng, cũng như phương pháp theo dõi. Cách tiếp cận của podcast này là cung cấp lời khuyên hữu ích, dựa trên bằng chứng khoa học, đi từ vai trò sinh hóa của vitamin B12 đến các chiến lược bổ sung thiết thực. Điều này khiến nó trở thành một nguồn tài liệu quý giá cho người ăn chay trường, những người đang cân nhắc chế độ ăn thuần chay và các chuyên gia chăm sóc sức khỏe đang tìm kiếm một hướng dẫn toàn diện về vitamin B12 trong chế độ ăn thực vật. Giới thiệu về vitamin B12 thuần chay, hãy tưởng tượng một chất dinh dưỡng duy nhất, vô hình với mắt thường, nhưng lại cực kỳ quan trọng đối với mức năng lượng, chức năng não bộ và sức khỏe của hệ thần kinh. Chất dinh dưỡng đó là vitamin B12, và đối với người ăn chay trường. Podcast này dành riêng để giải đáp về sự cung cấp và hướng dẫn thiết thực, để hiểu và bổ sung đủ vitamin B12 trong chế độ ăn thuần chay. Chúng ta sẽ khám phá khoa học đằng sau loại vitamin B12 thiết yếu này, vạch trần những lầm tưởng phổ biến và trang bị cho bạn kiến thức cũng như chiến lược để phát triển mạnh mẽ với lối sống thực vật mà không ảnh hưởng đến sức khỏe. Vai trò quan trọng của vitamin B12, còn được gọi là cobalamin, là một vitamin tan trong nước, đóng vai trò quan trọng trong một số chức năng thiết yếu của cơ thể. Nó không chỉ là một hợp chất, mà nó tham gia vào vô số quá trình, giúp chúng ta sống khỏe mạnh. Khi nói đến chức năng thần kinh, B12 rất cần thiết để duy trì bao myelin, một lớp phủ bảo vệ bao quanh các sợi thần kinh. Hãy tưởng tượng nó giống như lớp cách điện xung quanh dây điện. Nếu không có đủ vitamin B12, lớp vỏ này có thể bị thoái hóa, dẫn đến tổn thương thần kinh và các vấn đề về thần kinh. Ngoài B12 giúp hình thành tế bào hồng cầu, vitamin B12 rất quan trọng cho việc sản xuất các tế bào hồng cầu khỏe mạnh. Những tế bào này mang oxy đi khắp cơ thể, cung cấp năng lượng cho cơ bắp và các cơ quan. Thiếu hụt vitamin B12 có thể dẫn đến thiếu máu hồng cầu khổng lồ, một tình trạng đặc trưng bởi các tế bào hồng cầu lớn, bất thường, không thể vận chuyển oxy hiệu quả. Đây là tổng hợp DNA, khi vitamin B12 tham gia vào quá trình tổng hợp DNA, đó là bản thiết kế di truyền của tế bào. Điều này đặc biệt quan trọng trong giai đoạn tăng trưởng và phân chia tế bào nhanh chóng. Chẳng hạn như thời kỳ mang thai và trẻ sơ sinh, vấn đề sản xuất năng lượng, thì mặc dù B12 không trực tiếp cung cấp năng lượng, nhưng nó đóng vai trò thiết yếu trong các con đường trao đổi chất chuyển hóa thức ăn thành năng lượng hữu ích. Thiếu hụt vitamin B12 có thể dẫn đến mệt mỏi và suy nhược. Bạn có biết không, thuật ngữ cobalamin xuất phát từ việc vitamin này chứa coban, một nguyên tố kim loại thiết yếu cho cấu trúc và chức năng của nó. Khi thử thách B12 thuần chay, thì vitamin B12 chủ yếu được tìm thấy trong các sản phẩm động vật, chẳng hạn như thịt, gia cầm, cá, trứng và sữa. Điều này đặt ra một thách thức đáng kể cho người ăn chay trường, những người loại bỏ tất cả các sản phẩm động vật khỏi chế độ ăn uống của họ. Không giống như một số chất dinh dưỡng khác, có thể dễ dàng hấp thụ từ các nguồn thực vật. B12 không được tìm thấy đáng tin cậy trong hầu hết các loại thực phẩm thuần chay. Mặc dù một số loại thực vật có thể chứa các chất tương tự B12, nhưng chúng thường là dạng không hoạt động, mà cơ thể không thể sử dụng và thậm chí có thể cản trở quá trình hấp thụ B12. Đây là lý do tại sao việc dựa vào thực phẩm thực vật không được tăng cường là một chiến lược rủi ro đối với người ăn chay trường. Bạn có biết không, một số loại tảo và rong biển ăn được và được cho là có chứa B12. Tuy nhiên, các thử nghiệm đã chỉ ra rằng phần lớn trong số này là các chất tương tự B12 mà cơ thể không thể sử dụng. Trong một số trường hợp,
Các chất tương tự này có thể ngăn chặn sự hấp thụ B12 thực sự. Một số tình trạng bệnh lý, chẳng hạn như viêm teo dạ dày và bệnh Crohn, có thể làm suy giảm sản xuất yếu tố nội tại và dẫn đến thiếu hụt vitamin B12, ngay cả ở những người tiêu thụ sản phẩm động vật. Nguy cơ của vitamin B12. Thiếu hụt vitamin B12. Việc bỏ qua dấu hiệu thiếu hụt vitamin B12 có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng. Thiếu hụt vitamin B12 có thể dẫn đến một loạt các vấn đề sức khỏe, một số trong đó có thể không thể phục hồi nếu không được điều trị. Các triệu chứng của thiếu hụt vitamin B12 có thể khó phát hiện và phát triển dần dần theo thời gian, khiến chúng dễ bị bỏ qua. Một số triệu chứng phổ biến bao gồm mệt mỏi và yếu ớt, da nhợt nhạt, khó thở, tê hoặc ngứa ran ở tay và chân, khó đi lại, các vấn đề về trí nhớ và suy giảm nhận thức. Trầm cảm và thay đổi tâm trạng, đau lưỡi. Trong trường hợp nghiêm trọng, thiếu hụt vitamin B12 có thể dẫn đến tổn thương thần kinh, thiếu máu và thậm chí là tàn tật vĩnh viễn. Trẻ sơ sinh và trẻ em đặc biệt dễ bị ảnh hưởng bởi tình trạng thiếu hụt vitamin B12, vì nó có thể làm suy yếu sự phát triển não bộ của trẻ. Điều quan trọng đối với người ăn chay trường là hiểu được tầm quan trọng của vitamin B12 và chủ động thực hiện các bước để đảm bảo bổ sung đủ vitamin B12. VEGANSEALTH.org. Bạn có biết thiếu hụt vitamin B12 đôi khi có thể bắt chước các tình trạng bệnh lý khác, khiến việc chẩn đoán trở nên khó khăn. Điều quan trọng là phải tham khảo ý kiến chuyên gia chăm sóc sức khỏe nếu bạn nghi ngờ mình bị thiếu hụt. Một góc nhìn lịch sử, hiểu biết về vitamin B12 và tầm quan trọng của nó còn khá mới mẻ. Trước khi vitamin B12 được phát hiện, thiếu máu ác tính, một dạng thiếu hụt vitamin B12 nghiêm trọng, là một căn bệnh gây tử vong. George Richard Minot và William Perry Murphy đã được trao giải Nobel sinh lý học hoặc y học năm 1934 vì khám phá của họ rằng việc cho bệnh nhân ăn gan sống có thể chữa khỏi bệnh thiếu máu ác tính. Khám phá mang tính đột phá này đã mở đường cho việc phân lập và xác định vitamin B12 sau này. Trong lịch sử, con người có thể đã lấy vitamin B12 từ vi khuẩn có trong đất và nước. Tuy nhiên, các biện pháp vệ sinh hiện đại và việc sử dụng rộng rãi kháng sinh đã làm giảm khả năng tiếp xúc của chúng ta với các nguồn B12 tự nhiên này. Đây là lý do tại sao việc bổ sung thường là cần thiết, ngay cả đối với những người tiêu thụ các sản phẩm từ động vật. Giải pháp hiện đại, bổ sung và tăng cường. May mắn thay, bài toán B12 đã có lời giải, bổ sung và tăng cường. Thực phẩm bổ sung B12 có sẵn ở nhiều dạng khác nhau, bao gồm viên nén, viên nang, dạng lỏng và dạng tiêm. Thực phẩm bổ sung, chẳng hạn như sữa thực vật, ngũ cốc và men dinh dưỡng, cũng có thể góp phần bổ sung B12. Điều quan trọng là chọn nguồn B12 đáng tin cậy và tiêu thụ chúng thường xuyên. Liều lượng và tần suất bổ sung tối ưu sẽ khác nhau tùy thuộc vào các yếu tố cá nhân, chẳng hạn như tuổi tác, tình trạng sức khỏe và thói quen ăn uống. Trong các chương tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào các loại thực phẩm bổ sung B12 khác nhau, khám phá các chiến lược hấp thụ tốt nhất và cung cấp hướng dẫn thực tế về cách đáp ứng nhu cầu B12 của bạn trong chế độ ăn thuần chay. Bạn có biết, lượng khuyến nghị hàng ngày, ADA, cho vitamin B12 là 2,4 microgram mỗi ngày cho người lớn. Tuy nhiên, một số chuyên gia khuyến nghị người ăn chay trường nên bổ sung vitamin B12 với liều lượng cao hơn để đảm bảo hấp thụ đầy đủ. Podcast này nhằm mục đích cung cấp cho bạn kiến thức và công cụ cần thiết để tự tin khám phá câu đố về vitamin B12 dành cho người ăn chay. Bằng cách hiểu rõ khoa học đằng sau vitamin B12 và tuân theo một chiến lược được lên kế hoạch kỹ lưỡng, bạn có thể tận hưởng nhiều lợi ích của lối sống thuần chay mà không ảnh hưởng đến sức khỏe và tinh thần. Hãy cùng nhau bắt đầu hành trình này, khám phá bí quyết để phát triển mạnh mẽ nhờ chế độ ăn thực vật với dinh dưỡng B12 tối ưu. Giải mã B12, hóa sinh và vai trò quan trọng của nó. Hãy tưởng tượng một thành phố nhộn nhịp, công nhân xây dựng đang xây dựng các công trình mới, tổng hợp DNA, thợ điện đang đảm bảo chức năng lưới điện, chức năng thần kinh, và xe tải giao hàng đang vận chuyển hàng hóa thiết yếu, hình thành hồng cầu. Vitamin B12 giống như người điều phối chính của thành phố này, đảm bảo tất cả các quá trình quan trọng này diễn ra suôn sẻ. Trong chương trước, chúng ta đã giới thiệu tầm quan trọng của B12 như một chất dinh dưỡng thiết yếu. Bây giờ, hãy cùng tìm hiểu sâu hơn về hóa sinh thú vị giải thích tại sao B12 lại quan trọng đối với sức khỏe của chúng ta. Bản chất sinh hóa của vitamin B12. Vitamin B12, còn được gọi là cobalamin, không chỉ là một phân tử, nó là một nhóm các hợp chất có cấu trúc tương tự nhau.
Trung tâm của mỗi phân tử vitamin B12 là một nguyên tử coban, do đó có tên gọi cobalamin. Hãy hình dung coban như trục của một bánh xe, với nhiều nan hoa, nhóm hóa học gắn vào nó. Các dạng vitamin B12 khác nhau, còn được gọi là vitamin nhóm B, bao gồm cyanocobalamin, hydroxycobalamin, adenosocobalamin và methylcobalamin. Mỗi dạng đóng một vai trò hơi khác nhau trong cơ thể, nhưng tất cả đều góp phần vào chức năng tổng thể của vitamin B12. Cyanocobalamin là một dạng vitamin B12 tổng hợp, thường được tìm thấy trong các chất bổ sung và thực phẩm tăng cường. Nó tương đối ổn định và dễ dàng chuyển đổi thành các dạng hoạt động khác trong cơ thể. Hydroxycobalamin là một dạng phổ biến khác được sử dụng trong thuốc tiêm, thường được ưa chuộng vì thời gian lưu giữ lâu hơn. Nhưng các dạng hoạt động thực sự, những dạng mà cơ thể chúng ta sử dụng trực tiếp trong các phản ứng enzyme, là adenosocobalamin và methylcobalamin. Bạn có biết, cấu trúc của cobalamin là một trong những vitamin phức tạp nhất. Mãi đến năm 1956, Dorothy Hodgkin mới làm sáng tỏ hoàn toàn cấu trúc của nó bằng phương pháp tinh thể học tia X, một thành tựu mà bà đã nhận được giải Nobel hóa học năm 1964. Vai trò của B12 trong tổng hợp DNA. Một trong những vai trò quan trọng nhất của B12 nằm ở quá trình tổng hợp DNA, quá trình tạo ra vật liệu di truyền mới. Điều này đặc biệt quan trọng đối với các tế bào phân chia nhanh, chẳng hạn như các tế bào trong tủy xương sản sinh ra các tế bào máu. B12 hoạt động song song với folate, vitamin B9, trong quá trình này. Cụ thể, B12 cần thiết cho hoạt động bình thường của enzyme methionine synthase. Enzyme này chuyển đổi homocysteine, một axit amin có khả năng gây hại, thành methionine, một axit amin thiết yếu. Nhờ đó, nó cũng tái tạo tetrahydrofolate, một coenzyme thiết yếu cần thiết cho một số phản ứng trao đổi chất, bao gồm cả những phản ứng liên quan đến tổng hợp DNA. Nếu không có đủ vitamin B12, quá trình tái tạo này sẽ bị đình trệ. Folate bị mắc kẹt ở dạng mà cơ thể không thể sử dụng dễ dàng, dẫn đến tình trạng được gọi là bẫy methylfolate. Kết quả là, quá trình tổng hợp DNA bị chậm lại, đặc biệt là ở tủy xương. Điều này có thể dẫn đến việc sản xuất các tế bào hồng cầu bất thường và chưa trưởng thành, một tình trạng gọi là thiếu máu hồng cầu khổng lồ. Hãy tưởng tượng một nhà máy đang cố gắng sản xuất ô tô, nhưng lại thiếu một bộ phận quan trọng. Những chiếc xe rời khỏi dây chuyền lắp ráp không hoàn chỉnh và không hoạt động bình thường. Tương tự, nếu không có vitamin B12, các tế bào hồng cầu sẽ hình thành kém và không thể vận chuyển oxy hiệu quả đi khắp cơ thể. Thiếu hụt vitamin B12 là một kẻ phá hoại thầm lặng, cản trở chính những quá trình giúp chúng ta sống và phát triển. B12 và chức năng thần kinh. Ngoài việc tổng hợp DNA, vitamin B12 còn đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sức khỏe và chức năng của hệ thần kinh. Vitamin B12 tham gia vào quá trình hình thành myelin, một chất béo có tác dụng cách điện cho các sợi thần kinh và cho phép truyền xung thần kinh nhanh chóng và hiệu quả. Hãy tưởng tượng myelin như lớp phủ nhựa bao quanh dây điện. Lớp phủ này ngăn ngừa đoạn mạch và đảm bảo tín hiệu điện truyền đi nhanh chóng và chính xác. Tương tự, myelin đảm bảo các tín hiệu thần kinh truyền đi hiệu quả khắp cơ thể. B12 hỗ trợ sự hình thành myelin thông qua vai trò của nó trong việc chuyển đổi methylmalonyl-CoA thành succinyl-CoA, một bước quan trọng trong quá trình chuyển hóa một số axit amin và axit béo. Nếu thiếu hụt B12, methylmalonyl-CoA sẽ tích tụ, có khả năng làm gián đoạn quá trình tổng hợp myelin và gây tổn thương các sợi thần kinh. Tổn thương này có thể biểu hiện bằng nhiều triệu chứng thần kinh, bao gồm tê, ngứa ran và yếu ở tay và chân, khó đi lại, các vấn đề về trí nhớ, và thậm chí là suy giảm nhận thức. Hãy tưởng tượng một đường dây điện thoại bị hỏng lớp cách điện. Tín hiệu bị nhiễu, dẫn đến giao tiếp sai lệch hoặc thậm chí mất kết nối hoàn toàn. Tương tự, bao myelin bị hỏng sẽ làm gián đoạn các tín hiệu thần kinh, dẫn đến một loạt các vấn đề thần kinh. B12 và sự hình thành hồng cầu. Như đã đề cập trước đó, B12 rất cần thiết cho sự hình thành hồng cầu thích hợp trong tủy xương. Thiếu hụt vitamin B12 có thể dẫn đến thiếu máu hồng cầu khổng lồ, khi các hồng cầu to bất thường, dễ vỡ và số lượng ít hơn. Những tế bào quá khổ này kém hiệu quả trong việc vận chuyển oxy, dẫn đến mệt mỏi, suy nhược, khó thở và các triệu chứng thiếu máu khác. Mối liên hệ giữa vitamin B12 và sự hình thành hồng cầu có liên quan mật thiết đến vai trò của nó trong quá trình tổng hợp DNA. Khi quá trình tổng hợp DNA bị suy giảm,
các tế bào phân chia nhanh trong tủy xương đặc biệt dễ bị tổn thương. Chúng không thể trưởng thành đúng cách, dẫn đến các hồng cầu to, non đặc trưng thường thấy ở bệnh thiếu máu hồng cầu khổng lồ. Hãy tưởng tượng giống như một tiệm bánh mì đang cố gắng sản xuất bánh mì với lượng men không đủ. Các ổ bánh mì không nở đúng cách, dẫn đến bánh mì bị biến dạng và kết cấu kém. Tương tự, nếu không có đủ vitamin B12, các hồng cầu không trưởng thành đúng cách, dẫn đến các tế bào lớn và rối loạn chức năng. Bạn có biết, thiếu máu ác tính, một loại thiếu máu hồng cầu to đặc hiệu, là do cơ thể không hấp thụ được vitamin B12 từ chế độ ăn uống do thiếu yếu tố nội tại, một loại protein được sản xuất trong dạ dày. Các con đường chuyển hóa và vitamin B12. B12 tham gia vào một số con đường chuyển hóa quan trọng, hoạt động như một coenzyme thiết yếu cho các enzyme xúc tác các phản ứng sinh hóa quan trọng. Những con đường này ảnh hưởng đến nhiều khía cạnh sức khỏe của chúng ta, từ sản xuất năng lượng đến chuyển hóa axit amin và axit béo. Hai phản ứng enzyme chính ở người cần vitamin B12 là 1. Methionine synthase, như đã thảo luận trước đó, enzyme này chuyển đổi homocysteine thành methionine và tái tạo tetrahydrofolate. 2. Methylmalonyl CoA mutase, enzyme này chuyển đổi methylmalonyl CoA thành succinyl CoA, một bước quan trọng trong quá trình phân hủy một số axit amin và axit béo. Sự gián đoạn trong các con đường này do thiếu hụt vitamin B12 có thể gây ra những hậu quả sâu rộng. Ví dụ, sự tích tụ homocysteine có liên quan đến việc tăng nguy cơ mắc bệnh tim mạch. Tương tự, sự tích tụ methylmalonyl CoA có thể dẫn đến các vấn đề thần kinh. Hãy xem những con đường chuyển hóa này như những mạng lưới đường phức tạp. Vitamin B12 hoạt động như một bộ điều khiển giao thông, đảm bảo dòng chảy, giao thông, các phản ứng sinh hóa, diễn ra trơn tru và hiệu quả. Nếu bộ điều khiển giao thông vắng mặt, thiếu hụt vitamin B12, tình trạng tắc nghẽn giao thông, mất cân bằng chuyển hóa, sẽ xảy ra, dẫn đến nhiều vấn đề khác nhau. Thiếu hụt vitamin B12, một góc nhìn khoa học giờ đây, khi đã hiểu được vai trò sinh hóa của vitamin B12, chúng ta có thể hiểu rõ hơn về hậu quả của tình trạng thiếu hụt vitamin B12. Thiếu vitamin B12 có thể làm gián đoạn quá trình tổng hợp DNA, làm suy giảm chức năng thần kinh và cản trở sự hình thành hồng cầu, dẫn đến một loạt các triệu chứng. Những triệu chứng này có thể khó phát hiện và phát triển dần dần theo thời gian, khiến việc chẩn đoán trở nên khó khăn. Đó là lý do tại sao việc hiểu rõ về sinh hóa cơ bản lại quan trọng đến vậy. Mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng thiếu hụt vitamin B12 có thể khác nhau tùy thuộc vào mức độ thiếu hụt và sức khỏe tổng thể của mỗi người. Các triệu chứng ban đầu có thể bao gồm mệt mỏi, suy nhược và khó khăn về nhận thức. Khi tình trạng thiếu hụt tiến triển, các vấn đề thần kinh nghiêm trọng hơn, chẳng hạn như tê, ngứa ran và khó đi lại, có thể phát triển. Trong những trường hợp nghiêm trọng, thiếu hụt vitamin B12 có thể dẫn đến tổn thương thần kinh không hồi phục. Điều quan trọng cần nhớ là thiếu hụt vitamin B12 thường có thể phòng ngừa được. Bằng cách hiểu tầm quan trọng của vitamin B12 và đảm bảo bổ sung đầy đủ thông qua chế độ ăn uống hoặc thực phẩm bổ sung, chúng ta có thể bảo vệ sức khỏe và tinh thần của mình. Trong chương tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu các nguồn vitamin B12 trong chế độ ăn uống, các yếu tố có thể ảnh hưởng đến sự hấp thụ và các chiến lược để duy trì mức vitamin B12 tối ưu. Với kiến thức này, bạn sẽ được trang bị đầy đủ để đưa ra những lựa chọn sáng suốt về dinh dưỡng và bảo vệ sức khỏe của mình. Những lầm tưởng về vitamin B12 từ thực vật, phân biệt sự thật và hư cấu. Hãy tưởng tượng một thế giới mà bạn có thể bỏ thuốc bổ sung và hấp thụ tất cả các chất dinh dưỡng thiết yếu từ thực vật mà bạn ăn. Đối với những người theo chế độ ăn thực vật, việc tìm kiếm nguồn vitamin B12 đáng tin cậy thường giống như đang đi lạc vào một bãi mìn thông tin sai lệch. Trong các chương trước, chúng ta đã xác định vai trò quan trọng của B12 đối với chức năng thần kinh và sản xuất hồng cầu. Giờ đây, hãy cùng giải quyết một số quan niệm sai lầm dai dẳng xoay quanh các nguồn thực vật cung cấp dưỡng chất thiết yếu này. Đã đến lúc phân biệt sự thật với hư cấu, làm rõ thế nào là nguồn cung cấp B12 đáng tin cậy cho người ăn chay trường và người ăn chay trường. Nhiều loại thực phẩm có nguồn gốc thực vật được quảng cáo là nguồn cung cấp B12 tự nhiên, bao gồm một số loại rong biển, tempeh và men dinh dưỡng rất phổ biến. Nhưng liệu những thực phẩm này có thực sự đáng tin cậy? Thật không may, câu trả lời thường phức tạp hơn một câu trả lời đơn giản là có hoặc không. Rong biển Sege, đặc biệt là rong biển nori, tảo xoắn spirulina và tảo lục chlorella,
thường xuyên xuất hiện trong danh sách các nguồn cung cấp vitamin B12 có nguồn gốc thực vật. Các nghiên cứu ban đầu có vẻ đầy hứa hẹn, cho thấy những loại tảo này chứa một lượng đáng kể vitamin này. Tuy nhiên, nghiên cứu sâu hơn đã tiết lộ một điểm khác biệt quan trọng, phần lớn vitamin B12 được tìm thấy trong rong biển thực chất là một chất tương tự vitamin B12, còn được gọi là giả vitamin B12. Chất tương tự này có cấu trúc tương tự vitamin B12 thật, cobalamin, nhưng không có hoạt tính sinh học ở người. Nói cách khác, cơ thể chúng ta không thể sử dụng nó để thực hiện các chức năng thiết yếu của vitamin B12. Bạn có biết, vitamin B12 giả thực sự có thể can thiệp vào quá trình chuyển hóa vitamin B12. Nó có thể liên kết với các thụ thể B12, ngăn cản quá trình hấp thụ và sử dụng vitamin B12 thật. Điều này giống như việc tra nhầm chìa khóa vào ổ khóa, nó có thể vừa vặn, nhưng không mở được cửa. Do đó, việc tiêu thụ rong biển chủ yếu chứa các chất tương tự vitamin B12 có thể dẫn đến kết quả xét nghiệm máu cho thấy nồng độ vitamin B12 tăng cao giả tạo, che giấu tình trạng thiếu hụt vitamin B12 thực sự. Mặc dù một số loài tảo ăn được có thể chứa một lượng vitamin B12 thực sự có thể sử dụng được, chẳng hạn như một số chủng Enteromorpha, nhưng lượng vitamin B12 này thường không ổn định và không đáng tin cậy về mặt sinh khả dụng. Do đó, việc chỉ dựa vào rong biển để bổ sung vitamin B12 là không được khuyến khích. Tempeh, niềm hy vọng sai lầm khi lên men. Tempeh, một sản phẩm đậu nành lên men có nguồn gốc từ Indonesia, là thực phẩm chủ yếu trong nhiều chế độ ăn thuần chay. Quá trình lên men, nói chung, đôi khi có thể làm tăng hàm lượng vitamin trong thực phẩm. Tuy nhiên, trong trường hợp của tempeh, hàm lượng vitamin B12 thường không đáng kể hoặc rất dao động. Vitamin B12 có trong tempeh là kết quả của vi khuẩn có trong quá trình lên men. Loại và lượng vi khuẩn, và do đó lượng vitamin B12 được sản xuất, rất khác nhau tùy thuộc vào quy trình lên men cụ thể được sử dụng. Vì quy trình sản xuất không được chuẩn hóa để sản xuất vitamin B12, tempeh không thể được coi là nguồn vitamin B12 đáng tin cậy. Kiểm tra nhiều mẫu tempeh cho thấy một số mẫu tempeh có hàm lượng vitamin B12 đáng kể, trong khi một số mẫu khác có hàm lượng không thể phát hiện được. Hơn nữa, ngay cả khi B12 có trong tempeh, nó vẫn có thể ở dạng tương tự. Giống như rong biển, những chất tương tự này có thể gây hiểu lầm và có khả năng gây hại cho tình trạng vitamin B12 tổng thể. Vì vậy, mặc dù tempeh mang lại những lợi ích dinh dưỡng khác như một nguồn protein và chất xơ tốt, nhưng nó không nên được coi là nguồn cung cấp vitamin B12 đáng tin cậy. Men dinh dưỡng, ngoại lệ chứng minh quy tắc. Men dinh dưỡng là một loại men bất hoạt được sử dụng rộng rãi trong nấu ăn thuần chay vì hương vị phô mai của nó. Không giống như rong biển và tempeh, men dinh dưỡng có thể là một nguồn cung cấp vitamin B12 đáng tin cậy nhưng với một điều kiện quan trọng, nó phải được bổ sung vitamin B12. Men dinh dưỡng không bổ sung không chứa vitamin B12. Đây là một điểm khác biệt quan trọng, vì nhiều người lầm tưởng rằng tất cả các loại men dinh dưỡng đều là nguồn cung cấp vitamin B12 tốt. Men dinh dưỡng có bán trên thị trường thường được bổ sung cyanocobalamin, một dạng vitamin B12 ổn định và dễ hấp thụ. Việc kiểm tra nhãn dinh dưỡng là điều cần thiết. Hãy tìm kiếm cụ thể cụm từ vitamin B12 và hàm lượng trên mỗi khẩu phần. Chỉ cần một khẩu phần men dinh dưỡng tăng cường thường có thể cung cấp một tỷ lệ đáng kể lượng khuyến nghị hàng ngày. Đây thường được các bác sĩ và chuyên gia dinh dưỡng công nhận là nguồn đáng tin cậy, ổn định và có khả năng sinh học. Bạn có biết, vitamin B12 trong men dinh dưỡng tăng cường được thêm vào trong quá trình sản xuất. Vitamin này không được sản xuất tự nhiên bởi chính men. Điều quan trọng cần nhớ là hãy luôn kiểm tra nhãn mác. Khả dụng sinh học, chìa khóa của sự hấp thụ. Ngay cả khi thực phẩm chứa B12, vitamin này phải có khả dụng sinh học mới có thể hữu ích. Khả dụng sinh học đề cập đến mức độ mà một chất dinh dưỡng có thể được cơ thể hấp thụ và sử dụng. Một số yếu tố có thể ảnh hưởng đến khả dụng sinh học của B12 từ bất kỳ nguồn nào, bao gồm yếu tố nội tại. Sự hấp thụ B12 cần một protein gọi là yếu tố nội tại, được sản xuất trong dạ dày. Yếu tố nội tại liên kết với B12 trong ruột non, cho phép nó được hấp thụ vào máu. Axit dạ dày, cần có đủ axit dạ dày để giải phóng B12 từ protein thực phẩm, cho phép nó liên kết với yếu tố nội tại. Các tình trạng làm giảm axit dạ dày, chẳng hạn như viêm dạ dày hoặc sử dụng thuốc ức chế bơm proton, có thể làm giảm hấp thu vitamin B12. Sức khỏe đường ruột,
hệ vi sinh vật đường ruột khỏe mạnh rất quan trọng cho sự hấp thụ chất dinh dưỡng tối ưu. Một số vi khuẩn đường ruột có thể cản trở sự hấp thụ vitamin B12 hoặc thậm chí tiêu thụ vitamin B12. Dạng vitamin B12, các dạng vitamin B12 khác nhau có sinh khả dụng khác nhau. Cyanocobalamin thường được sử dụng trong các chất bổ sung và thực phẩm tăng cường và thường được hấp thụ tốt. Methylcobalamin và adenosocobalamin là các dạng vitamin B12 khác, sinh khả dụng của chúng vẫn đang được nghiên cứu. Nếu bạn có bất kỳ lo ngại nào về sinh khả dụng của vitamin B12, hãy nói chuyện với bác sĩ hoặc chuyên gia dinh dưỡng đã đăng ký để giúp bạn đánh giá các yếu tố nguy cơ và đề xuất các chiến lược phù hợp để đảm bảo hấp thụ đủ vitamin B12. Các chiến lược này có thể bao gồm thực phẩm bổ sung vitamin B12 hoặc thực phẩm tăng cường. Tầm quan trọng của việc bổ sung và tăng cường vitamin B12. Do hầu hết các nguồn B12 có nguồn gốc thực vật đều không đáng tin cậy, nên việc bổ sung hoặc thực phẩm tăng cường vitamin B12 thường được khuyến nghị cho người ăn chay trường và người ăn chay trường để đảm bảo hấp thụ đủ vitamin B12. Hiệp hội thuần chay, Vegan Society và các tổ chức uy tín khác khuyến nghị nên bổ sung vitamin B12 thường xuyên cho những người theo chế độ ăn thực vật. Thực phẩm bổ sung B12 được bán rộng rãi dưới nhiều dạng khác nhau, bao gồm viên nén, viên nang, viên ngậm dưới lưỡi và thậm chí cả thuốc tiêm. Liều lượng và tần suất bổ sung phù hợp tùy thuộc vào nhu cầu và thói quen ăn uống của từng cá nhân, vì vậy tốt nhất bạn nên tham khảo ý kiến chuyên gia chăm sóc sức khỏe. Tóm lại, mặc dù ý tưởng bổ sung đủ vitamin B12 tự nhiên từ các nguồn thực vật rất hấp dẫn, nhưng thực tế là hầu hết các nguồn được cho là không đáng tin cậy hoặc chứa các chất tương tự vitamin B12. Men dinh dưỡng tăng cường và thực phẩm bổ sung vitamin B12 vẫn là những lựa chọn đáng tin cậy nhất để duy trì mức vitamin B12 đầy đủ trong chế độ ăn thực vật. Hãy luôn nhớ kiểm tra nhãn mác và tham khảo ý kiến bác sĩ hoặc chuyên gia dinh dưỡng để xác định nhu cầu vitamin B12 của riêng bạn. Mời các bạn đón nghe tập 3 vào tuần tới. Thân chào tạm biệt, mình hẹn các bạn vào những video kế tiếp. Daily Life Podcast, Anthony L.